ngược ra Bắc, mang theo câu hò điệu lý chín dòng sông, mang theo tấm lòng con trai miệt vừa, em ra đón chàng với cả yêu thương. Này ngựa ô kiệu vàng anh khớp xôn xao câu hò điệu lý bớ nàng ơi, băng qua núi đèo cao cao chập trùng, đưa nàng về dinh xa xuyến lý chung tình. Quan họ người ơi thương tư mà chim sao, sẽ chỉ luôn kiếm thiếp thương chàng từ lâu. Áo bay ai đã qua cầu đôi mình, duyên tình đậm sâu. Sao đến hẹn lại lên tiếp theo chàng một phen, gió đưa bông lúa trên đồng thương nhau lý thơ xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên nước mắt. Thuyền
thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi. Thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Thank you.
thật nhiều. Mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời say ngẫu trăm năm bên lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Anh nhìn em thiết tha trong vòng tay hiền hòa, nụ cười say đắm như du hồn em mộng vang đắm say. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đứng cánh đàn hoa, người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm là lời, không như án chiều trôi nơi chót nơi đầu. Thần thường tròn đời em chỉ yêu anh mà thôi, hoàng tử của em. Trăm năm tình viên mãn và bản đầu nghĩa phu thê, bằng một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để thể hiện chúc mừng Đỗ Quý Hương. Vâng, xin một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn những tràng pháo tay thật lớn của chúc phúc của tất cả quý vị chúng ta đang dành với hai cặp đôi, hai gương mặt rất là hạnh phúc nhất đó là Kim Liên và Thanh Tân. Thưa quý vị, có người có tổ có tông như cây có cội, nhiều sông có mưa. Về đến hôm nay trong ngày vui tục đỉnh lễ duy của Kim Liên và Thanh Tân thì không thể thiếu bậc đứng sinh thành phận làm cha làm mẹ vụng vến. Vì thế chúng tôi xin được trân trọng và mời lên sân khấu với sự hiện diện của đôi bên gia đình. Trước tiên trân trọng kính mời họ nhà gái, song thân của cô dâu Kim Liên, trân trọng kính mời ông bà Vòng A Dưỡng và Châu Thị Linh để tiến lên sân khấu ra mắt ngày hôm nay. Và chúng ta vui lòng dành một đôi tay thật là nhiệt chào đón mọi nhà gái chúng tôi. Thưa quý vị, khi về nhà trai của chúng tôi tôi được Đức Thiên Nhi Thịnh, con cháu Hoàng Hiền Vạn Sự Vinh, còn phía bên ngoài nhà gái của chúng tôi công ngôn Vương Đức Hạnh trọn đầy không thờ chồng, giữ gìn tiếng sạch trong danh tá Ta Thủy Chung, và họ nhà trai của chúng tôi Phúc Như Đông Hải, và họ nhà gái của chúng tôi cũng Thọ Tỷ Nam Sơn và hiện diện trên lễ đài hạnh phúc. Chúc mừng cho ngày vui hôn lễ du quy của Kim Liên và Thanh Tân, để tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến tất cả quý vị khách quý không ngại đường xá xa xôi hiện diện hôm nay. Cho phép đại gia đình thư chúng tôi xin được cúi đầu và kính chào quý khách, lời chào trân trọng và cảm ơn sâu sắc nhất. Thưa quý vị, thì hôm nay một ngày lành tháng tốt, đó là ngày 1 tháng 7 2018 nhằm ngày 18 tháng 5 Mậu Tuất, thì hẳn nhiên rằng đôi lời của hai bên gia đình rất là có lời tri ân và chia sẻ niềm vui đối với quý vị. Dù rằng hồi chiều đến giờ trời mưa rất là lớn lắm luôn, và đến giờ phút này thì đã dân kiến với sự đông đủ của quý vị. Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng lắng động trong vài phút giây đi cùng nghe qua những niềm vui và lễ đẹp từ phía gia đình thầy nhà gái chúng tôi, đó là thân sinh của cô dâu. Xin được mời. Kính chào quý khách nhà cô bác gần xa đã phục vụ cho gia đình chúng tôi. Chúng tôi đây là cả con, đây là con gái Vòng Thị Kim Liên, đó là Thanh Tân rể tôi. Thì có gì sơ sót trên bà con quý khách xin bỏ qua. Tôi cũng chúc mừng bà con đã tới ủng hộ chung vui gia đình chúng tôi. Và chúng tôi xin chân thành cảm ơn. Vâng, quý vị đang hưởng ứng với những lời phát biểu rất là sâu sắc và tốt đẹp của họ nhà gái chúng tôi, đó là thân sinh của cô dâu. Và để chúc mừng cho tình thông gia đôi bên hai họ sẽ bền chặt lâu dài, xin mời đôi bên gia đình hãy tiến về phía trước một bước để bắt tay nhau kể từ đây kết tình cảm thông gia cùng với cậu Tám với chị Sáu của chú rể. Và một chúng tay thật nồng nhiệt chúc mừng tình thông gia kể từ đây. Và để tiếp theo với nghi thức hiện đại hôm nay, mời đôi Tăng Lăng, Thanh Lương, Kim Liên và Thanh Tân lại tiến về phía trước cùng tay trên vòng tay sẽ khai rượu tình yêu. Hai mắt đang gần lại, một nụ hôn nằm xa trong ngày cưới, ngày vui nhất đời. Rượu sâm băng đầu tiên đã được bật nắp, đó là chai rượu sâm băng tượng trưng cho tình yêu. Và chai rượu sâm băng thứ hai, chai rượu sâm băng tượng trưng cho hạnh phúc lứa đôi, đôi Tăng Lăng, Thanh Lương, Kim Liên và Thanh Tân.
tay xé trong vòng tay hay và rất đủ. Sau đó sẽ cùng quý vị dâng lên cho đứng sinh thành để tỏ lòng biết ơn với công ơn dữ dội. Rượu này rượu nghĩa rượu tình, hai con đứng lên cho mẹ để tỏ lòng biết ơn. Chỉ đi rượu được các con trai, hẳn như bây giờ đưa bên gia đình rất là nhiều. Chạm đi rượu thông gia và khắc chặt tình cảm thông gia kể từ đây. Tình thông gia sẽ kêu xin công bố và mình giữ lâu dài. Vinh và Quý chọn nghĩa hiếu ân. Xin được mời song thân của cô dâu cùng với cậu tám và chị sáu. Chúng ta ngay như bước vào nhà trai, xin được mời bà con ấy hãy cùng rót đầy vô những ly bia và những ly nước ngọt, cùng chuẩn bị điểm 1 đến 3 và uống cạn ly. Hãy lời mô nối chúc mừng cho ly rượu cho voi của Kim Liên và Thành Tân, trăm năm tình viêm ăn và bắt đầu nghĩa vô đây. Xin được mời quý vị ơi, Kim Liên Thành Tân nói nghĩa trước mai, mời bà con hãy uống cạn ly bên đây. Và bây giờ 1, 2, 3. Vinh một lần nữa chúc cho quý vị có một bữa tiệc thật ngon miệng và chúc cho đồng viên ương nên nghĩa trước nay cầu nên nghĩa vô thê. Mẹ cha đã định ly về với tân, từ thở tay không bồng bềnh trên sóng tình mình gần bên nhau, chiếu với nhau ở tấm lòng son với nhau. Kim Liên vẫn biết giữ vẹn lòng thủy chung cùng anh Thanh Tân trọn đời trọn kiếp bên nhau như chiếc liền cánh cây liền cành. Dù cho dân tội sao dời, tình chàng ý thiết sẽ bên nhau suốt đời với nghi thức lễ như quy, cùng tay cho một tay gắp bánh phô thê với sự thành to đẹp nhất cho gia đình hoàn nhà của chúng tôi. Một lần nữa xin được chúc quý vị, chúng ta sẽ có một bữa tiệc dùng thật ngon miệng. Và bây giờ xin được trả lại cô dâu và chú rể, hai em hãy cùng nắm tay nhau và giờ gót xuống từng bàn để chuẩn bị cảm ơn quý vị khách quý. Chúng ta đang mừng buổi lễ vui, xin được mời hai em. Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô, vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú
cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Mừng cho đàn gái ta vô càng ly, chúc mừng cho đàn trai, cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình, còn bà Ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương tung thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Yeah.
mời Vũ Đồng bông lục bình bông xe trở lại và bài hát được mang tên 100%. Yeah, các em ơi, mình vỗ tay và nâng lên lên nữa đi. Còn yêu cũng cạn yêu. Mời bạn anh Tư Ốp nè, mời bạn anh Tô Khía nè. Mình nâng lên lên. Trời ơi, tôi... muôn đời, ha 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 ha.
thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc. Trọn muôn đời ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời ha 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 ha. La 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 la. Y chang mi miu, cô dâu non non dung nhan mặn mà.
kiếm hoài ngày cưới trông thật hay, trông buồn cười ra mà xem mới thấy được cả niềm vui, ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình đã tính sao chưa. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình cũng tính đi thôi. Em ơi chuyện chúng mình cũng tính đi thôi. Ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em
cách mặt lòng không phù nào. Em luôn cầu mong sẽ có một ngày anh về thăm quê, hỏi bụi cho cây và hỏi buồng cau, còn chiêm manh manh hót câu tình tư. Một vầng trăng nghiêng lên lén bên em, một dàn đầy hoa thiên lý em trông. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau, hương vị đồng quê thơm dịu dàng thấy bát ngát không tay. Gặp ai cũng mừng, gặp ai cũng chào. Em sẽ là cô dâu ngoại thành, anh dướng về quê thăm nội thành. Dâu hiền dễ thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng, gặp ai cũng chào. Sương tha thiết câu trăm năm ân tình dài lâu, dẫu cùng
bên làng quê, chú lấy cô dâu đẹp như trong sự vậy. Thank you.
Ôi sáng hôm nay xôn xao nơi đầu xóm, tin vui đã lan nhanh khắp làng thôn. Bao trai gái con tim nghe làm sao? Ô trên quán đê đang rước dâu về làng. Nhiều người ra dược nói búa xua, nghe không đâu vào đâu. Bà thì khen, bà thì cứ muốn chê, nghe câu không thành câu. Dâu người ta càng vì mình, đám cưới có linh đình hay dấu không linh đình, ta đến nâng ly mừng cho thắm tình làng quê. Kia thăm thoáng ven sông ghe đang neo vào bến, đây những chiếc tay ga đang len chạy đầy sân. Từng làng giới giai nhân đôi môi luôn cười tươi, ô chim cũng vui đang rước dâu về làng. Người lại qua chợt nịnh lối đi, xem không chi là chi. Bà cười toe, bà thì trốn mất ra, xem như chưa từng xem. Xem thật lâu, xem thật gần, cũng có cô dâu phụ, cũng có chú rể phụ, ai nấy trong vui mừng câu chúc lành bên duyên. Đồng đưa pháo tân hôn nô gian câu chào rước, cô dâu mắt môi xinh đang vô cổng nhà trai. Trong sâu lắng riêng tư cô dâu như còn lo, ôi mai mốt đây luôn sắc son vợ chồng. Nào càng ly mừng cho lứa đôi, xinh như qua mùa xuân. Mừng nhà trai mừng nhà gái quý nhau, xui gia thăm tình thân. Thương nàng dâu thương mẹ chồng, sao bóng dưng thương người, sao bóng dưng thương lòng. Thân gái như con thuyền đâu bến đục và rong. Ôi sáng hôm nay xôn xao nơi đầu xóm, tin vui đã lan nhanh khắp làng thôn. Bao trai gái con tim nghe làm sao? Ô trên quán đê đang rước dâu về làng. Nhiều người ra dượm nói búa xua, nghe không đâu vào đâu. Bà thì khen, bà thì cứ muốn chê, nghe câu không thành câu. Dâu người ta càng vì mình, đám cưới có linh đình hay dấu không linh đình, ta đến nâng ly mừng cho thắm tình làng quê. Đồng đưa pháo tân hôn nô gian câu chào rước, cô dâu mắt môi xinh đang vô cổng nhà trai. Trong sâu lắng riêng tư cô dâu như còn lo, ôm mai mốt đây luôn sắc son vợ chồng. Nào càng ly mừng cho lứa đôi,
xin như qua mùa xuân. Mừng nhà trai mừng nhà gái quý nhau, xui gia thâm tình thân, thương nàng dâu thương mẹ chồng. Sao bóng dưng thương người, sao bóng dưng thương lòng, thân gái như con thuyền đâu bến đụng và trong. Sao bóng dưng thương người, sao bóng dưng thương lòng, thân gái như con thuyền đâu bến đụng và trong. Xóm trên thì cô liền xuất gia, để cô ba bên nhà thì cô cũng vô quy. Khổ ghê ông. Thôi thầy ở vậy mình ơn, khi nào duyên đến mình nên đôi vợ chồng. Dòng sông nước còn lớn rồng, ông tơ bà nguyệt xe tơ hồng sớm thôi. Mỗi mai cũng mấy bận rồi, thôi thì hè hồng ấy tôi rồi cô năm ơi. Anh này nói chuyện kỳ ghê, người ta con gái nỡ đâu có đùa. Nếu thương nhau thì anh hãy về, thưa cha với mẹ đến nhà rước dâu. Chúng ta có duyên từ lâu vậy mà không biết, cứ mãi kìm tìm khắp xóm dưới đến làng trên. Có cô năm xóm trên dịu dàng mà dễ mến, có anh bên nhà thiệt thà cũng dễ thương. Thì đó,
Tư là tôi nè, dễ thương mà không ai thương hết trơn trọi. Hãy lớn lên không một lần yêu, khi biết yêu mơ mộng thật nhiều. Mơ người yêu thủy chung, mơ tình xuyên man nồng, trọn đời dài ngẫu trăm năm bền lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời. Anh nhìn em thiết tha, trong vòng tay hiền hòa, nụ cười say đắm như ru hồn anh. Mộng vàng đắm say, người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đừng đắng đàng hoàng. Người yêu của em chỉ yêu mình em, không bay bướm là lơi, không như ăn chiều trôi, lời chót lưỡi đầu môi. Em ở đâu anh tìm chàng xa, trong đám đông như người thật thà. Người em mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời em chỉ yêu anh mà thôi. Hoàng tử của em. Nhất gai là anh công tử hào hoa, nhất gai quê em quê các con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng mô đen rất bành. Đôi trai tài gái sắc kem chi ai, chứ đôi trai tài gái sắc kem chi ai. Anh nhất mà làng trong, còn em nhất là ngoài, chứ còn gì nữa. Tiếng vàng đồn anh công tử giàu sang, tiếng cung gian em cô út học xong. Mà nhà anh có ruộng cò bay mà thẳng cánh, nhà em có vườn trái cây rất bành. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, cái dân trong làng mong đám cưới lai rai. Trai thớt bò dê, còn gái thớt lợn gà. Trời ơi nhà mình già quá à. Trai tài mà gái sắc, trai tài gái sắc, đám cưới thật là vui ghê. Trăm thuyền đuôi tâm, 50 giò lái rước dâu rộng ràng. À, tưng bừng mà pháo nổ, bia rượu cũng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Ăn mừng uyên ương, 500 con gà trống, 600 con vịt cừu. Mà nhất trai làng anh công tử chịu chơi, nhất gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng vườn trâu bò lắm, thì đâu xá chuyện tốn hào vất vả. Năm trăng mặt đi khắp thế gian chơi, rồi sao trăng mặt ta vẫn cứ rong chơi. Anh nhất hành tinh, còn em nhất trần đời. Trời ơi hai vợ chồng mình bảnh quá ta. Này cô bé dễ thương, vừa mới gặp anh mến thương em rồi. Bờ môi anh mắt nụ cười, thơ ngây duyên dáng dịu dàng bé ơi. Thôi thôi anh tránh đường xa, không thôi mà thay mà là bây giờ. Là gì không biết nữa. Theo chi từ sáng đến
giờ bộ anh không thấy. Thấy gì em? Mỗi giờ hay sao? Thương nhau mấy núi cũng leo, mấy sông cũng lội, chứ mấy đèo anh cũng qua. Xa chi mấy đoạn đường xa, anh đâu có ngại theo em về nhà. Thôi anh chớ ghẹo làm chi, người ta còn nhỏ thiệt thà dễ tin. Nhỏ gì không biết đó. Xin anh hãy tránh đường mau, mưa rào đổ xuống. Mưa cậy mưa ướt lên bây giờ. Dù cho mưa lớn bao nhiêu, anh đây sẽ nguyện che mưa trọn đời. Xin em hãy hứa một lời, cho anh mà đưa đón trọn đời bé nghiêng. Sao anh mới vừa làm quen mà anh đã muốn đón đưa trọn đời? Tại yêu rồi. Thôi anh hãy gắng đợi chờ, vài ba năm nữa rồi mình tính nghiền. Ê trời đất ơi, vài ba năm nữa lần hả? Không được đâu bé ơi. Bé không nghe ông bà xưa thường nói sao? Cưới vợ thì cưới liền tay, chứ để lâu ngày thành vợ người ta. Ngộ kỳ thời, con kiến nó leo dây. Nam mô di bố phù, hữu duyên mà thiên lý ngộ. Nam mô di bố phù, gặp mặt nhau đây chốn này họ hàng thủy chung sắc son. Nam mô di bố phà, ngộ kỳ thời, bên nước dưới cây đa. Em ơi anh vẫn chờ, hữu duyên mà thiên lý ngộ. Như đôi chim sổ lòng, ruộng xa anh gieo chính gian biệm biệp nó kêu nước lớn. Ra duyên anh cưới em, mẹ về nhà đặt nếp kết con ơi. Khoan khoan con sẽ về, để mai mình gieo đám mà. Nam mô di bố phù, gặp mặt nhau đây chốn này mà sợi chỉ tơ nói vàng. Ta yêu nhau thiết tha mà ngoài đồng em cây lúa ba chân. Em ơi anh vẫn chờ, để em về thư với mẹ. Khi ra duyên tính liền, hẹn đời năm sau cánh đồng mình gặt hái xong thánh thơ. Ra duyên anh cưới em. Lời mẹ cha Út lên thành phố, ra mắt nhà chồng cho biết mặt nàng dâu. Vừa xuống xe bao nhiêu người nhìn Út nói, nói thời buổi bây giờ mà còn mặc áo bà ba. Nhìn bên kia có cô nàng xinh quá, có mái tóc vàng mặc đồ cũng màu đen. Nhìn lại Út đúng thiệt là hai lúa, Út liền thay đổi theo kiểu đô thành. Thành đô, thành đô, anh sống trong dạo xa. Anh sống trong dạo xa, người xe đưa đón bao nàng ước mơ. Còn em cô Út nhà quê, tự nhiên sẽ mới làm dâu nhà người. Giờ đây cô Út thời nay mắt xanh mà môi đỏ tóc vàng, mặc đồ cũng màu đen. Vừa bước vào nhà Út chào mẹ cha, cô bác bà con ai cũng ngắm nhìn Út. Ôi ngỡ ngàng sao nàng dâu mà sắp cưới. Người yêu khẽ hỏi, ủa em là Út đẹp đây sao? Ừ.
lỡ thương em rồi anh biết phải làm sao, cứ đứng bên rào mà lòng xuyên sao. Bao ngày thầm nhớ thầm thương, thương em nhiều lắm vẫn vương trong lòng. Lỡ thương anh rồi em cũng lặng thinh, chỉ biết len nhìn bóng hình từ xa. Mẹ già cứ mãi rầy la, nếu thương thì nói chớ nên để trong lòng. Còn cha nói em chỉ ta, chỉ sợ mẹ bên nhà không chấp thuận tình xuôi gia. Về thưa cha, mỗi mai xin lễ cao chầu, mẹ sẽ gật đầu cho em về làm dâu. Đã thương nhau rồi anh đâu ngại gian lao, dẫu cho cha mẹ có rào trước đón sao. Nhưng tình anh vẫn gửi trao về người con gái anh yêu thuở nào. Lỡ thương anh nhiều em thao thức từng đêm, cứ mãi ngóng tìm bóng hình trong tim. Đêm về nói nhỏ mẹ nghe, mẹ ơi con nhớ, mẹ ơi con nhớ anh Tư Lục Bình. Bằng lòng đi em về với quê anh, một khu lao xanh, một dòng sông xanh, một vườn cây xanh hoa cháy đưa hương, thuyền ai qua sông nụ cười dễ thương. Bằng lòng đi em anh đón qua cầu, mùa mưa cầu tre dâu có đưa dâu. Bằng lòng bên anh dưới mái tranh nghèo, về đây người quê chỉ có tấm lòng, có chiếc xuồng ba la để yêu anh. Ôi đóa hoa tim trôi liêu riêu, dòng sông nước chảy liêu riêu, anh thấy em nhỏ xíu, nhỏ xíu anh thương. Ôi những đêm ngắm trăng nhớ anh buồn muốn khóc, mình em ca điệu ly hoa cầu. Bằng lòng đi em, bằng lòng theo anh, bằng lòng đi em, bằng lòng theo anh. Anh nhớ thương cô Út nên mới trở về thăm, không biết Út đã có chồng hay Út còn đang ngóng chờ. Anh mang trầu giới cao, xe pháo hồng đón dâu. Anh lên Sài Gòn, ai biết anh làm gì trên đó mà đợi mà chờ. Thì anh đi Sài Gòn là để lo tương lai cho hai đứa. Bấy lâu anh xa xứ chẳng thấy anh về thăm, ai biết anh thế nào mà ngóng trông với chờ. Anh có vợ thì sao, ai biết được lòng anh. Út ơi anh chưa có vợ, Út ơi. Thiệt không đó? Thiệt mà, anh thương Út còn nhỏ xíu à. Nè ơi, còn nhỏ xíu mà anh đã biết yêu rồi hả?
Anh thương Út chăm chỉ, hiếu thảo với mẹ cha, khéo léo siêng năng nhất làng. Cô bác ai nấy khen thầm, cô Út thiệt là dễ thương, ước gì Út là cô dâu. Nghe anh khen nức nở, Út mắt có làm sao. Tháng năm nắng mưa giấy dầu, mặt nam tài che hết rồi, Út nào dám ước mơ xe có tình với ai. Anh đã nói về mày không tin anh hả? Không. Anh không có dám lấy vợ là tại vì anh... Anh sao? Anh thương Út chứ sao? Ai mà tin? Bằng lòng đi em, anh đón dâu bằng sushi bo. Chở em đi vào quanh phố phường, mình bên nhau thắm duyên muôn đời. Nếu thương em, anh hay về thưa cùng mẹ cha. Mỗi mai cao trầu thưa cùng ba má. Vào mùa xuân sang mình nên duyên tơ tóc, mãi bên nhau dình câu chung thủy. Giữ trong tim tình em muôn đời, anh về thưa với cha mẹ liền rằng anh thương cô Út quê mình. Nhớ nghe anh, chớ quên lời ước hẹn đôi ta. Tình đâu cháu anh một lòng son sắt. Hãy yên tâm em đừng nên lo lắng, đã yêu em nguyện lòng không thay đổi. Hứa nghe anh đừng nên dối lòng, về đi anh em sẽ mong chờ. Ngày dù quy pháo vui rộn ra. Tân hôn ngày hôm nay xin trân trọng kính mời cậu Nguyễn Quốc Thanh sẽ đại diện cho họ nhà trai có đôi lời phát biểu. Xin trân trọng kính mời cậu. Vâng, và đặc biệt hơn nữa, trong giây phút đăng quang của đôi uyên ương thì những lời vàng ngọc của một người dì thân yêu sẽ gửi đến cho toàn thể quý vị đón khách. Xin trân trọng kính mời dì Nguyễn Thị Nở. Cảm ơn quý khách đã dành thời gian đến dự buổi tiệc hôm nay. Thì tôi không có gì hơn, tôi xin chúc quý khách một bữa ăn thật ngon miệng và chúc thật nhiều sức khỏe, ăn nhận sự bình an. Với các bậc sinh thành, đôi uyên ương sẽ nâng ly rượu hồng đầu tiên lên cho cha mẹ cũng như những vị chủ hôn. Rượu hồng chúc phúc mẹ cha, vì con cha mẹ cháu già, ơn sâu nghĩa nặng như là biển đông. Rượu hiếu công kính dân cha, rượu thảo dân mẹ, và đôi ta rủ tình, đôi uyên ương sẽ nâng ly giao gôi trong ngày vui trọng đại hôm nay. Kính thưa quý vị, hòa cùng niềm vui trong ngày vui đặc biệt hôm nay của hai gia đình cũng như đôi uyên ương, hôm nay xin kính mời quý vị nâng những ly nước của mình lên và cùng hô to 1, 2, 3 thay cho lời chúc phúc dành tặng cho đôi uyên ương ạ. Vâng, và nghi thức rót rượu
phiếu dự thảo cũng đã xong. Xin trân trọng kính mời đại diện hai họ cùng bước về bàn tiệc để chúng ta cùng tiếp khách. Xin mời hai bạn trẻ bước lên làm nghi thức cắt bánh tân hôn. Dạ. Các chiếc bánh ngọt nào tượng trưng cho tình yêu mà hai bạn trao cho nhau được sự chứng kiến của toàn thể quý vị quan khách trong ngày vui hôm nay. Em Lê Huy cùng nhóm nấu ăn Hoa Phượng xin mến chúc hai bạn trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nhiệm phu thêm. Và xin cảm ơn hai bạn rất nhiều và mời hai bông hoa đẹp nhất về bàn tiệc để chúng ta cùng tiếp khách và nhận lời chúc phúc của khách dành tặng cho hai bạn trai về hôm nay. Xin cảm ơn và xin mời. Vâng, và kính thưa quý vị vừa chứng kiến đôi nương làm nghi thức tiệc mừng tân hôn, và một lần nữa Phương Mai xin phép được thay mặt cho gia đình hai bên xin mến chúc quý vị một buổi tiệc thật ngon. Chúc quý vị những ngày tháng vui vẻ và hạnh phúc bên gia đình và người thân. Xin kính mời quý vị chúng ta hãy cùng nhau đăng ký những ca khúc mà mình yêu thích nhất sẽ là món quà tinh thần để dành tặng cho đôi nương sẽ được thăng hoa hơn trong cuộc sống lứa đôi. Và thật sự chu đáo hơn nữa, chủ nhân buổi tiệc hôm nay có hỗ trợ lời bài hát cũng như nhạc nền karaoke cho tất cả quý vị nào muốn tham gia với chương trình chúng tôi, và những ca khúc của quý vị sẽ làm cho chương trình sẽ thêm phần sinh động hơn. Một lần nữa xin trân trọng kính mời. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình cô dâu chú rể thương nhau chúc họ hạnh phúc nè. Ta cùng nâng ly 1, 2, 3, 4 mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bạn con ơi, ta chúc hai họ thêm thơ. 1, 2, 3 mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bờ, mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3 vô, uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok, cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình cô dâu chú rể thương nhau chúc họ hạnh phúc nè. Ta cùng nâng ly 1, 2, 3 mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thơ. 1, 2, 3 mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có
làng tôi nghe đu đưa mấy nhịp câu tre, làng bên băng qua kinh núi tình miền quê, buồn vui dân trong làng ra nghỉ trưa hè, làng mà nghe ai hát đêm về, hỏi rằng ai nâng yêu mấy nhịp câu tre, lặng nghe ai ca trong nắng chiều vàng hoe, câu tre bao nhiêu hè vui một câu về, để lòng ai quên hết nao nề. Ngày đêm bắt nhịp câu tre cho chàng là chàng ở bên ấy, thương em là em ở bên này. Cầu tre tích tích tinh tang, cầu tre tang tình tình rằng nhớ ở đây, thương nhau mà thương nhau, cởi áo cho nhau về nhà. Mẹ hỏi qua cầu thưa rằng thưa qua cầu gió bay. Qua lấy chồng làng bên, nhờ ai ai đem ngô lúa về ngoài hiên, cầu ơi ai đem tình gieo trải khắp miền, lòng cầu như đôi cánh chim hiền. Chiều nay trăng trong xanh nhớ nhịp câu duyên, cầu ơi ai đâu quên những chiều thân tiên, lòng mong mãi cho dù sông cạn đá mòn, chỉ câu kia muốn kia vẫn còn. Ngày đêm bắt nhịp câu tre cho chàng là chàng ở bên ấy, thương em là em ở bên này. Câu tre tích tích tinh tang, câu tre tang tình rằng nhớ ở đây, thương nhau mà thương nhau, cởi áo cho nhau về nhà. Mẹ hỏi qua cầu thưa rằng thưa qua cầu gió bay. Thuyền em đi trên sông trăng sáng, cưới nhau về tán dương hồi vui. Trên sông dài thuyền hoa dâng, bao cô nàng miệng cười xinh xắn. Thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngắn hồn ta. Thuyền em trôi vào đêm vui. Dòng sông xanh lên tình người, dòng sông xanh lên nước mơ. Thuyền em trôi về bến mới, bến yên lành xuôi mái chèo bơi, bến thanh bình ta sống thành thơi. Làng quê ta đêm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa.
chân mang giày, đầu che khăn, đôi môi hồng miệng cười tươi tắm. Chờ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Thuyền em đi trên sông trăng sáng, cưới nhau về ta sướng hồi vui. Trên sông dài thuyền hoa răng, bao cô nàng miệng cười xinh xắn. Thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta, thuyền em trôi vào đêm vui. Dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bến mới, bến yên lành xuôi mãi chèo vui, bến thanh bình ta sống thành thơ. Làng quê ta đêm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa. Chân mang giày, đầu che khăn, đôi môi hồng miệng cười tươi tắn. Chờ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp lắm sao bướm bay chập chờn. Đàn chim non veo von xinh ngon trẻ, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong chứ tay diều hồng. Lâu thật lâu mới có được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi xa xem, cô dâu non non y chang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chà nhà ai có ông rể quý, chà nhà ai có cô dâu hiền. Ô ngô hay có con lợn quay, xôi đầy mâm chưa câu đầy buồng. Đây ngày vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay chưa trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được là niềm vui. Ơi anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình đã tính sao chưa? Sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hiếu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình.
đường đã hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von chim ngon trẻ, khăn màu son áo màu vàng, ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong chưa tay diều hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chả nhà ai có ông rể quý, chả nhà ai có cô dâu hiền. Ô ngô hay có con lợn quay, xuôi đầy mâm câu đầy buồng. Đây ngày vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay trông buồn cười, xa mà xem mới thấy được là niềm vui. Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình đã tính sao chưa. Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình cùng tính đi thôi. Pháo rơi đầy đồng quê tôi, trai gái vui trong lòng, cất tiếng hoan chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thắm mái bên giàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Nhịp cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để bên nương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ tráng trang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Pháo rơi đầy đồng quê tôi, trai gái vui trong lòng, cất tiếng hoan chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thắm mái bên
gian trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Nhịp cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để bên nương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ trang trang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tay nhẫn cưới dây chuyền vàng. Cô dâu xinh xắn bên họ hàng, trao bông tay nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Lối
ăn năn, ta thoát cơn mê cùng dắt nhau về. Đầu năm hoa lá xuân sao nở như đón chào, nhờ ông tiên đoán năm nay sẽ nở thế nào. Phần ngày chẳng dám ước cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai cầm đầu ngỏ lời thì nên say ngấu. 12 con giáp em đây cầm tinh quý môi, cầm tay anh đoán năm nay sẽ nở đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này phần số lắm con. Muốn cho vương tròn nhờ anh mai mối mối mai đưa tình. Người ấy quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác cao lớn sang hèn thế nào. Anh ta tuổi chừng 30 mấy, quen lắm nhìn sơ em biết ngay, chẳng ai xa lạ chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời, tình duyên cứ tới em ơi duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm đám cưới cuối năm thêm người. Đầu năm hoa lá xuân sao nở như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay sẽ nở thế nào. Phần ngạc chẳng dám mức cao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai cầm đầu ngỏ lời thì nên say ngấu. 12 con giáp em đây cầm tinh quý môi, cầm tay anh đoán năm nay sẽ nở đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này phần số lắm con. Muốn cho vương tròn nhờ anh mai mối mối mai đưa tình. Người ấy quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác cao lớn sang hèn thế nào. Anh ta tuổi chừng 30 mấy, quen lắm nhìn sơ em biết ngay, chẳng ai xa lạ chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời, tình duyên cứ tới em ơi duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm đám cưới cuối năm thêm người. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm đám cưới cuối năm thêm người. Trai làng anh công tử hào hoa, nhất gái quê em khuê cắt con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng mô đen rất lắng. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh nhất làng trong con, em nhất làng ngoài. Tiếng vàng đòn anh công tử giàu sang, tiếng cung vàng em cô út hộp xoàn. Nhà anh có ruộng cỏ bay thẳng cánh, nhà em có vườn trái cây rất bánh. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, dân trong làng mong đám cưới lại dài. Trai thiết bò dê còn gái thiết lợn gà. Gái sắc trai tài gái sắc đám cưới thật vui ghê, trăm thuyền đuôi tôm 50 giọt lá rất dâu rộn ràng. À, từng bừng pháo nổ bia rượu cũng nổ, tiếng trống nhạc vang lên ăn mừng uyên nương. 500 con gà trống 600 con vịt con.
Nhất trai làng anh công tử chịu chơi, nhất gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng vườn trâu bò lắm, thì đâu xa chuyện tốn hao vất vả. Năm trăng mật đi khắp thế gian chơi, sau trăng mật ta vẫn cứ dòng chơi. Anh nhất hành tinh còn em nhất trần đời. Nhất trai làng anh công tử hào hoa, nhất gái quê em khuê cát con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng mồ đen rất lắng. Đôi trai tài gái sắc thêm chi ai, đôi trai tài gái sắc thêm chi ai. Anh nhất làng trong còn em nhất làng ngoài. Tiếng vang đòn anh công tử giàu sang, tiếng cung vang em cô út hôm xoàn. Nhà anh có ruộng cỏ bay thẳng cánh, nhà em có vườn trái cây rất bánh. Đôi trai tài gái sắc thêm chi ai, dân trong làng mong đám cưới lại dài. Trai thiết bò dê còn gái thiết lợn gà. Tài gái sắc đám cưới thật vui ghê, trăm thuyền đuổi tôm 50 giò lá rất dâu rộn ràng. À, từng bừng pháo nổ bia rượu cùng nổ, tiếng trống nhạc vang lên ăn mừng quyến nương. 500 con gà trống 600 con vịt con. Nhất trai làng anh công tử chịu chơi, nhất gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng vườn trâu bò lắm, thì đâu xa chuyện tốn hao vất vả. Năm trăng mật đi khắp thế gian chơi, sau trăng mật ta vẫn cứ dòng chơi. Anh nhất hành tinh còn em nhất trần đời. Say sưa cho bằng anh luôn yêu em thật lòng, anh yêu em thuê chung bao hương hoa tình yêu thắm nồng. Có tim thành thơ trong giấc mơ thơm nồng, gọi ong bướm lại hòa nhạc. Bao đau thương cô lụy trần dán anh ngâm vào mây, bao dân chân đời nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biên cương anh một tay bút thần đánh tô hòa tranh, đem sức sai xây đền đài gấm vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật nồng nàn bằng tình yêu say đắm, không dối gian không lọc lựa, không đắn đo không chần chừ, cần gì đâu phải ngỡ ngàng. Đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian, thật tuyệt vời niềm tin và sức sống. Không có ai hơn được mình trên chiến xe tâm tình, trên chiến xe tốc hành tình yêu.